Nguyên liệu đầu tiên đó là hạt ngò. Mọi người cần khoảng 1 lạng hạt ngò. Tiếp theo là tới hoa hồi. Thành phần mình cho khoảng bằng nhau. Tiếp theo là hạt cumin. Mình xin lỗi, mình không có biết tiếng Việt dịch là cái gì. Đó là hạt ngò om á. Tiếp theo là đinh hương khô. Và đây là quế cây. Mình không có trộn chung cái phần này mình sẽ bỏ riêng ra. Sau đó là mình sẽ trộn tất cả những cái nguyên liệu này trộn đều lên. Mình cần thêm vỏ cam, vỏ quýt, vỏ chanh, cái nào cũng được. Ở đây mình có vỏ quýt thì mình làm vỏ quýt cho tiện. Lột ra giữ phần vỏ. Và mọi người phơi, không phải là phơi ngoài nắng nữa mà để ra ngoài để cho nó héo bớt thôi. Sau đó là mình lấy túi vải bỏ một thanh quế vào, cho vào khoảng 3 muỗng canh hoặc là 3 muỗng rưỡi những cái thành phần nguyên liệu mà mình đã trộn, và một ít vỏ quýt. Sở dĩ mình chia ra từng phần như vậy là để dễ sử dụng. Thường là một túi như vậy là mình sẽ dùng khoảng 2 lít, 3 lít nước cho một gói này nha. Đây là phần giá mình tự trồng ở nhà bằng đậu xanh, này là được 3 ngày rồi. Đầu tiên mọi người bắt một nồi nước, cho một ít muối vào, đậy nắp lại để cho nước mau sôi. Củ hành với củ gừng là cái phần nguyên liệu mình trước khi nấu phở là mình phải rang lên để cho nó dậy mùi thơm. Khi nước đã sôi thì mọi người bỏ khoảng 1 kg xương bò vào. Có thể dùng xương gì cũng được, không cần thiết phải là xương ống đâu. Sau đó mình bỏ gia vị này vào một nồi lớn khoảng 6,5 lít nước. Và tiếp tục nướng cho cháy xém phần củ hành và củ gừng.
Mình để phần xương heo, xương bò đã sôi khoảng 3 phút thì mình bắt đầu đổ hết cái nước này ra và rửa lại cho thật sạch. Và mình nhớ là phải rửa cho thật sạch thôi, nếu không thì cái nồi nước dùng của mình nó sẽ bị đục. Nếu mà mọi người muốn ăn thêm nạm bò hay gầu gân gì mình có thể bỏ vào luộc chung cái lúc này luôn. Ở đây mình chỉ bỏ thêm nạm thôi. Đây là phần thịt bò, thịt nạc. Thường là mình dùng phần thịt nạc thôi, và cái này mình cắt mỏng ra để làm tái. Mình cho thêm một chút xíu bột tỏi vào để cho thơm, bớt đi cái mùi tanh của thịt. Và khoảng 1 muỗng canh nước tương. Sau đó trộn đều lên để cho thịt được thấm. Đây là phần bò viên gân mình mua có bán sẵn ở siêu thị. Thường là mình cắt đôi ra, nhưng mà nếu mà mọi người thích ăn nguyên thì mình cũng không cần phải cắt ra đâu. Khi mà nồi nước dùng của mình sôi rồi thì mình nhỏ lửa lại để cho sôi liu riu thôi. Mình cho khoảng 2 muỗng canh muối vào. Mọi người đừng lo nha, là cái nồi nước này tới 6 lít lận. Khoảng 1 muỗng canh đường. Và khoảng 4 muỗng cà phê bột nêm. Mình cho thêm 2 muỗng canh nước mắm. Đây là phần giá sau tiên mà mình đã trồng được khoảng 5 ngày, 6 ngày. Rau sau khi rửa sạch mọi người để lên rổ cho ráo nước. Mình sẽ bắt một nồi nước khác để luộc bún.
Đây là khoảng nửa ký bún khô và mình dùng cho 6 phần ăn. Để cho bún sôi khoảng 7 phút thì mọi người bắt đầu đổ ra rổ, rửa nước lạnh cho sạch, rửa cho nguội luôn á, là mình để cho ráo tự nhiên. Đây là nồi nước dùng, mình đã để lửa nhỏ riu riu và đậy nắp trong khoảng hơn 1 tiếng. Cái phần thịt cột bò của mình là bây giờ nó chín rồi cho nên là mình vớt ra, chứ để lâu quá thì sẽ mềm quá. Cái này gia đình mình mọi người thích ăn thêm trứng cho nên là mình phải chuẩn bị mỗi người thêm một chén trứng riêng ở ngoài nữa. Mình muốn ăn hành chín cho nên là mình sẽ bỏ hành vào luôn cái nước này trước khi mình chan nước dùng lên. Còn mọi người mà thích ăn hành mà còn mùi sống thì mình có thể bỏ sau cũng được. Đâu? Chữa bên này vào. Chữa bên này vào gắt vào. Ngon hả? Mà út con á, ăn đứt cái bên phở, bên tất cả các phở bên Cali. Nhưng Ly ăn 3-4 lần phở, 4 lần ra hồn. Chưa, cái này là mình không tự nói nha. Này là mình không tự nói nha. So, mọi người cứ thử công thức nấu phở của mình đi. Sau đó comment ở bên dưới cái video của mình cho mình biết là cái mùi vị ra làm sao, mọi người có thích hay không, có cần phải cải thiện cái công thức này hay không. Vậy nha. Bye bye mọi người, cảm ơn mọi người nhiều.